Hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu chi tiết đảo Nam Yết. Đảo Nam Yết nằm ở tọa độ 10 độ 10 phút 54 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 21 phút 36 giây độ Kinh Đông. Đảo Nam Yết là một đảo san hô thuộc cụm Nam Yết của quần đảo Trường Sa. Đảo này nằm cách đảo Sinh Tồn 18 hải lý về phía Bắc. Đi tàu thủy từ đất liền Việt Nam đến đảo phải mất hơn 2 ngày và 2 đêm. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đảo Nam Yết như một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đảo Nam Yết có dạng hình bầu dục hơi hẹp bề ngang, nằm theo trục Đông Tây với chiều dài khoảng 700 m, chiều rộng khoảng 150 m và diện tích là 6 ha. Đảo Nam Yết cao từ 2 đến 3,5 m, là một phần của một rạn san hô vòng lớn nên mặt ngoài rất dốc và sâu, trong khi mặt trong hướng vào vùng biển thì thoải đều và nông. Đất trên đảo này chủ yếu là sàn, sỏi và cát thô từ đá mẹ là san hô, vỏ sò, vỏ ốc chỉ mới hình thành. Khí hậu đảo Nam Yết là đặc trưng của khí hậu Nam Biển Đông, nhiệt độ cao trong năm và biến thiên theo mùa không lớn. 3 tháng cuối năm là thời gian mùa mưa nhiều nhất, trung bình mỗi năm có 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới đi qua đảo này. Quanh đảo có bờ kè bằng bê tông được xây dựng trong 8 năm từ năm 1998 đến năm 2006. Trên đảo có một số công trình như trung tâm văn hóa, tượng đài Trần Hưng Đạo, chùa Nam Huyên. Phía tây của đảo có nghĩa trang liệt sĩ và một sân đỗ trực thăng. Hải đăng Nam Yết nằm về phía đông của đảo được xây dựng vào năm 2013, có thân màu trắng, đỏ trắng, chiều cao tháp đèn là khoảng 25 m, chu kỳ chớp là 15 giây. Bờ biển đảo Nam Yết gồm các bãi cát vụn san hô, nhẹ và xốp, không ổn định, thường thay đổi theo mùa gió tác động. Đảo được bao bọc bởi một thềm san hô ngập nước lan rộng từ 300 đến 1.000 m so với bờ đảo, và thậm chí thềm này còn có thể mở rộng đến 2.000 m về phía tây. Đảo Nam Yết không có nước ngọt, lớp cát mặt và lớp đá vôi san hô không có khả năng giữ nước, nên sau mỗi trận mưa thì nước mưa sẽ ngấm dần ra biển. Thảm thực vật trên đảo nghèo nàn nhưng hệ cây thân gỗ trên đảo phát triển khá tốt nhờ đất cát có trộn lẫn phân chim giúp rễ cây có điều kiện phát triển. Các loại cây nước lợ như bàng vuông, báo táp, keo, mù u, phong ba, dừa và các loại cỏ dại, dây leo có thể mọc được. Đảo Nam Yết có tổng cộng 58 loài thực vật trên cạn, 141 loài động vật phù du, 225 loài sinh vật đáy, 298 loài san hô, 186 loài cá rạn san hô và 8 loài rùa biển và thú biển. Ngày 26 tháng 5 năm 2010, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam ký quyết định số 742 QĐ-TTG phê duyệt quy hoạch hệ thống khu bảo tồn biển Việt Nam đến năm 2020, căn cứ theo phụ lục 1 danh sách các khu bảo tồn biển Việt Nam đến năm 2015. Đính kèm quyết định này thì khu bảo tồn biển Nam Yết sẽ được thành lập với tổng diện tích là 35.000 ha, trong đó diện tích biển là 20.000 ha. Tháng 6 năm 2012, Tổ chức Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam đã xếp khu bảo tồn biển Nam Yết là khu bảo tồn biển lớn nhất Việt Nam. Sau khi quần đảo Hoàng Sa bị Trung Quốc dùng vũ lực chiếm đóng vào tháng 1 năm 1974, đầu tháng 2 năm 1974, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã quyết định tăng cường phòng thủ tại các đảo ở quần đảo Trường Sa, đưa lực lượng ra đóng ở 5 đảo thuộc quần đảo Trường Sa gồm có đảo Nam Yết, Trường Sa, Song Tử Tây, Sinh Tồn và đảo Sơn Ca. Đảo Nam Yết là nơi đặt trung tâm chỉ huy của lực lượng quân đội Việt Nam Cộng Hòa đóng trên các đảo này ở quần đảo Trường Sa. Theo cuốn Lịch sử Hải quân Nhân dân Việt Nam, sau khi đặc công Hải quân Việt Nam Dân chủ Cộng Hòa giải phóng các đảo Song Tử Tây, Sơn Ca, thì các đơn vị quân đội Việt Nam Cộng Hòa ở các đảo còn lại tại quần đảo Trường Sa được lệnh rút quân. Hải quân Việt Nam Dân chủ Cộng Hòa điều 2 tàu 673 và 641 đổ bộ giải phóng đảo Nam Yết. Ngày 27 tháng 4 năm 1975, Hải quân Việt Nam Dân chủ Cộng Hòa hoàn toàn làm chủ đảo Nam Yết và đóng giữ đảo này từ đó đến nay. Ngày 9 tháng 12 năm 1982, Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định số 193 HDBT thành lập huyện Trường Sa thuộc tỉnh Đồng Nai, bao gồm toàn bộ khu vực quần đảo Trường Sa trước đó thuộc huyện Long Đất. Ngày 28 tháng 12 năm 1982, Quốc hội khóa 7 ra nghị quyết sát nhập huyện Trường Sa vào tỉnh Phú Khánh. Ngày 1 tháng 7 năm 1989, tỉnh Phú Khánh được tách ra thành 2 tỉnh là Phú Yên và Khánh Hòa. Huyện đảo Trường Sa trực thuộc tỉnh Khánh Hòa cho đến nay. Theo Nghị định số 65/2007 NDCP vào ngày 11 tháng 4 năm 2007 của Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam,
thành lập 3 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc huyện Trường Sa là thị trấn Trường Sa, xã Sinh Tồn và xã Song Tử Tây. Thị trấn Trường Sa được thành lập trên cơ sở đảo Trường Sa và các đảo, bãi đá, bãi phụ cận. Xã Song Tử Tây được thành lập trên cơ sở đảo Song Tử Tây và các đảo, bãi đá, bãi phụ cận. Xã Sinh Tồn được thành lập trên cơ sở đảo Sinh Tồn và các đảo, bãi đá, bãi phụ cận. Chương trình của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.